trùng trùng điệp điệp những lần động thủ và lên tiếng răn đe từ Trung Quốc, Đài Loan vẫn không an phận nghe theo mọi lời dặn của cường quốc bên kia eo biển. Trong cuộc tập trận Hán Quang thường niên tuần này, hòn đảo đã khéo léo phô trương sức mạnh và tiềm lực không thể xem thường của mình. Đặc biệt, lãnh đạo Thái Anh Văn đã đích thân giám sát dàn tiêm kích Đài Loan tập trận Hán Quang. Trong lúc đó, cuộc điện đàm đầu tiên qua gần 7 tháng giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập, mối quan hệ Mỹ-Trung được đồn đoán đã tiếp tục đóng băng. Tuy vậy, ông Biden phủ nhận sự từ chối của ông Tập về lời hứa hẹn gặp mặt trực tiếp sắp tới. Về phía Trung Quốc, quốc gia này đang bận bịu trong chuyến công du đến Đông Nam Á để kịp thời ngăn các liên minh với Mỹ hình thành. Đứng trước nỗi lo phải chọn phe phái, Singapore bày tỏ hy vọng Mỹ-Trung cạnh tranh theo hướng xây dựng. Còn về Hàn Quốc, ngay khi đến nước này, Ngoại trưởng Trung Quốc đã công kích ý tưởng để Hàn Quốc tham gia tình báo ngũ nhãn. Ở một diễn biến đáng quan tâm khác, Đại sứ Trung Quốc tại Anh bị cấm cửa tham dự hội nghị tại Quốc hội. Liệu đây có phải là màn ăn miếng trả miếng từ Vương quốc Anh? Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Cựu đặc vụ Mỹ thừa nhận làm gián điệp mạng cho UAE. Thủ tướng Haiti sa thải công tố viên, cáo buộc ông liên quan đến vụ ám sát tổng thống. Một tháng sau khi Taliban nắm quyền, Afghanistan đã chuyển biến ra sao? Về lĩnh vực hàng không vũ trụ, phi hành đoàn không chuyên đầu tiên sẽ du ngoạn không gian cùng SpaceX là ai? Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 16 tháng 9 ngay sau đây. Trung Quốc đã và đang gia tăng áp lực quân sự với Đài Loan bằng cách áp sát chiến cơ vào vùng trời hòn đảo hay dàn binh tập trận mô phỏng kịch bản đánh chiếm hòn đảo. Bởi đã từ lâu, hòn đảo đã được chính quyền Bắc Kinh đánh dấu chủ quyền và tuyên bố sẽ sớm sáp nhập kể cả bằng vũ lực, nhất là trong bối cảnh các nước lớn trên trường quốc tế như Hoa Kỳ, Nhật Bản hay thậm chí là quốc gia nhỏ như Litva cũng liên tục có động thái ủng hộ Đài Loan trong thời gian gần đây, làm Trung Quốc tức giận. Tuy vậy, phía Đài Loan cũng không chịu an phận, nghe theo mọi lời răn đe của cường quốc bên kia eo biển. Trong cuộc tập trận Hán Quang thường niên tuần này, kéo dài từ ngày 13 tháng 9 đến ngày 17 tháng 9, hòn đảo đã khéo léo phô trương sức mạnh và tiềm lực không thể xem thường của mình. Hãng tin Reuters ghi nhận, các máy bay chiến đấu của Đài Loan đã hoàn thành bài diễn tập hạ cánh khẩn cấp xuống một đường băng tạm thời trên một dải đường cao tốc vào buổi tập hôm thứ Tư ngày 15 tháng 9 do đích thân lãnh đạo Thái Anh Văn giám sát. Bài tập này là nhằm kiểm tra khả năng phản ứng và tác chiến của phi đội Đài Loan trong kịch bản đối thủ phá hủy hoàn toàn các đường băng quân sự lớn hay các căn cứ không quân, giúp cho các chiến binh bầu trời của Đài Loan thích nghi được mọi điều kiện chiến đấu. Đội hình ra quân hôm thứ Tư ngày 15 tháng 9 bao gồm 3 chiếc tiêm kích gồm F-16 do Mỹ sản xuất, Mirage do Pháp chế tạo và Kinh Quốc do Đài Loan tự sản xuất, phối hợp với máy bay cảnh báo sớm E-2 Hawkeye đáp xuống đường cao tốc ở huyện Bình Đông. Mặc dù nhận được những thông điệp răn đe của Trung Quốc gần như hàng ngày, cả bằng lời nói lẫn hành động, nhưng bà Thái vẫn nhiều lần lặp lại lập trường sẽ không dễ để bất kỳ đối thủ nào chạm vào hòn đảo, bởi chiến lược của Đài Loan chính là tự biến mình thành một con nhím đầy gai nhọn, một kiểu so sánh tượng hình cho ý tưởng tự xây dựng hòn đảo thành một pháo đài phòng thủ, vừa cơ động cao, vừa khó bị tấn công. Kế hoạch này của Đài Loan cũng đang có những điểm sáng tích cực khi công cuộc hiện đại hóa vũ khí lại có được sự giúp sức từ Hoa Kỳ thông qua các thương vụ khí tài. Sau khi thị sát buổi diễn tập, bà Thái đăng trên Facebook đầy tự hào rằng các kỹ năng chiến đấu tuyệt vời và các hành động nhanh chóng, bám sát kịch bản thực tế đã bộc lộ qua quá trình huấn luyện hàng ngày của phi đội Đài Loan. Điều này còn thể hiện sự vững chắc và sự tự tin của chúng ta. Được biết, Đài Loan có 5 đường băng khẩn cấp tích hợp với đường cao tốc trên khắp hòn đảo có thể được đưa vào sử dụng. Điều này giúp chuẩn bị sẵn sàng cho lực lượng phòng vệ của Đài Loan tiếp tục hoạt động dẫu căn cứ của lực lượng bị Trung Quốc phá hủy. Sự lo xa này hoàn toàn là có nguyên nhân bởi phần lớn các căn cứ không quân của Đài Loan nằm trên bờ biển phía Tây của nước này, đối mặt với Trung Quốc nên có thể sẽ dễ dàng bị oanh tạc bằng tên lửa và máy bay hạng nặng từ Bắc Kinh trong trường hợp xảy ra chiến tranh. Tuy nhiên, bờ biển phía đông của miền núi Đài Loan là nơi đặt 2 căn cứ khác với địa hình hiểm trở của núi và đá giúp có sự bảo vệ vững chắc hơn. Chuỗi tập trận Hán Quang trong tuần này bao gồm nhiều bài tập như tập trận trên bộ vào ban đêm với xe bọc thép hay diễn tập bảo vệ các cơ sở hạ tầng quan trọng. Nếu Đài Loan liên tục nhận về tín hiệu ủng hộ tích cực từ Hoa Kỳ, thì cũng đồng nghĩa với việc chính quyền Washington đang vấp phải nguy cơ rạn nứt sâu rộng hơn nữa với Bắc Kinh. Có thông tin từ tờ Financial Times cho rằng cuộc điện đàm kéo dài 90 phút hồi cuối tuần trước giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập hoàn toàn thất bại, bởi ông Tập đã không chấp nhận lời đề nghị gặp mặt trực tiếp trong một cuộc họp thượng đỉnh của ông Biden và thay vào đó nhấn mạnh rằng Washington nên áp dụng một giọng điệu bớt cứng rắn hơn đối với Bắc Kinh. Tuy vậy, vào hôm thứ Ba ngày 14 tháng 9, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã phủ nhận những thông tin lan truyền này. Khi được các phóng viên hỏi rằng liệu ông có thất vọng về việc ông Tập không muốn gặp mình hay không, ông Biden đã ngay lập tức đáp đó không phải là sự thật. Cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Biden, Jake Sullivan, cũng khẳng định
trong một tuyên bố trước đó vào cùng ngày rằng những thông tin đăng tải trên truyền thông không phải là những nội dung chính xác về cuộc gọi. Thế nhưng, một nguồn tin từ những người biết về cuộc gọi đã xác nhận với Reuters rằng các tin đồn là hoàn toàn chính xác. Nguồn tin nói rằng ông Tập rõ ràng đã nhấn mạnh rằng giai điệu và bầu không khí của mối quan hệ cần phải được cải thiện trước tiên. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington đã không trả lời ngay lập tức khi được yêu cầu bình luận. Trước đó, tờ Financial Times trích dẫn một quan chức Hoa Kỳ nói rằng dẫu ông Tập tỏ ý không hào hứng về một hội nghị thượng đỉnh với ông Biden, nhưng Nhà Trắng tin rằng một phần là do lo ngại về Covid-19. Như đã nói, cuộc gọi giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập là cuộc gọi đầu tiên sau 7 tháng và họ đã thảo luận về sự cần thiết phải đảm bảo rằng sự cạnh tranh giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới không trở thành xung đột. Trong lúc đó, Ủy viên Quốc vụ kiêm Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị vẫn đang tiếp tục chuyến công du Đông Nam Á của mình. Vào hôm thứ Ba ngày 14 tháng 9, Ủy viên Quốc vụ kiêm Ngoại trưởng Trung Quốc đã có cuộc gặp mặt với Thủ tướng Lý Hiển Long, Phó Thủ tướng Heng Swee-keet và người đồng cấp Vivian Balakrishnan tại Singapore. Trong buổi họp bàn tại Singapore, ông Vương đã đề cập đến vấn đề Hoa Kỳ. Cụ thể, ông ra lời kêu gọi Mỹ có thái độ khách quan đối với sự phát triển của Trung Quốc và tìm kiếm các mối quan hệ cùng tồn tại hòa bình, hợp tác và cùng có lợi. Được biết, Singapore là điểm dừng chân thứ 3 trong chuyến công du của Ngoại trưởng Vương đến các nước láng giềng sau Việt Nam và Campuchia. Điểm dừng chân cuối cùng sẽ là Hàn Quốc. Một số phóng viên đã hỏi tại cuộc họp báo rằng liệu Trung Quốc có tham gia trực tiếp vào một cuộc cạnh tranh với Mỹ trong khu vực hay không và làm thế nào các nước Đông Nam Á có thể tránh trọn bền. Đáp lại, Ngoại trưởng Singapore Balakrishnan nói rằng Mỹ là quốc gia phát triển nhất trên thế giới và là đối tác quan trọng nhất của khu vực. Trong khi đó, Trung Quốc lại là người bạn thân thiết của Singapore. Do vậy, Singapore hy vọng Trung Quốc và Mỹ có thể đối phó với sự cạnh tranh của họ theo cách xây dựng, kiềm chế căng thẳng và hợp tác với các nước trong khu vực để giải quyết các thách thức toàn cầu, bao gồm Covid-19 và biến đổi khí hậu. Về phía Trung Quốc, ông Vương cho rằng Mỹ đã không chấp nhận được sự phát triển của Bắc Kinh. Ngoại trưởng Trung Quốc bày tỏ hy vọng Hoa Kỳ có thể giống như Singapore và nhiều nước khác, có thái độ khách quan đối với Trung Quốc và tìm kiếm sự mở rộng hợp tác, bởi ông Vương cho rằng sự hợp tác của Trung Quốc và Hoa Kỳ sẽ mang lại lợi ích cho thế giới. Tiếp tục cuộc hành trình vào hôm qua ngày 15 tháng 9, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp mặt với Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong tại Seoul. Đáng chú ý, trong buổi hội đàm, ông Vương đã công kích ý tưởng mở rộng liên minh tình báo ngũ nhãn do Mỹ dẫn đầu, có thêm sự gia nhập của Hàn Quốc. Ông Vương gọi nhóm ngũ nhãn là sản phẩm phụ lỗi thời của thời chiến tranh lạnh. Được biết, nhóm ngũ nhãn do Mỹ dẫn đầu bao gồm Anh, Canada, New Zealand và Úc có thỏa thuận trao đổi các thông tin tình báo, đơn cử như nhằm vào Liên Xô trong thời chiến tranh lạnh và dần xoay tầm ngắm sang Trung Quốc trong bối cảnh sức ảnh hưởng của Bắc Kinh ngày càng gia tăng. Ông Vương đã đưa ra màn phát biểu rào trước đón sau này trong bối cảnh Hạ viện Hoa Kỳ kêu gọi chính quyền của Tổng thống Joe Biden xem xét mở rộng liên minh ngũ nhãn, trong đó Hàn Quốc và Nhật Bản đang là những ứng viên đầy tiềm năng. Tiếp đó, Ngoại trưởng Trung Quốc đã kêu gọi tăng cường mối quan hệ giữa Trung Quốc và Hàn Quốc, nói rằng họ là những nước láng giềng gần gũi không thể rời xa nhau và những đối tác không thể ngoảnh mặt lại với nhau, đặc biệt khi thế giới đang trải qua những thay đổi lớn do đại dịch Covid-19 gây ra. Tờ South China Morning Post nhận định chuyến thăm Đông Nam Á của ông Vương Nghị cũng là một sự cạnh tranh với Hoa Kỳ, khi trước đó Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris và Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman cũng đã có chuyến công du tương tự trong những tháng gần đây. Kim Heong-kyu, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Ayu ở thành phố Suwon gần Seoul cho biết, chuyến thăm của ông Vương tới Seoul nhấn mạnh tầm quan trọng ngày càng tăng của Hàn Quốc như một chốt chặn trong mạng lưới quốc phòng do Mỹ dẫn đầu ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Vị giáo sư này cho rằng, thực chất với riêng Trung Quốc và Hoa Kỳ, Hàn Quốc chưa bao giờ đóng vai trò quan trọng. Chỉ đơn giản là nếu như Trung Quốc có thể cản đường Mỹ mở rộng liên minh, đó sẽ là một thành tựu đáng kể đối với Bắc Kinh. Nguyên văn giáo sư Kim cho rằng, chúng ta đang chứng kiến một ván cờ chính trị tuyệt vời của hai siêu cường đang diễn ra trên bán đảo Triều Tiên và khu vực châu Á-Thái Bình Dương, và điều khá quan trọng đối với Hàn Quốc là làm thế nào để định vị chính mình. Câu chuyện ăn miếng trả miếng trên trường quốc tế, thậm chí là giữa các nước lớn không phải là chuyện hiếm. Mới đây, Đại sứ Trung Quốc tại Anh Trịnh Trạch Quang đã bất ngờ bị cấm cửa, không được tham dự một sự kiện tại Quốc hội Anh ngày 15 tháng 9. Trước đó, theo kế hoạch dự kiến, ông Trịnh sẽ có bài phát biểu tại sự kiện này.
Lý giải cho lệnh cấm bất ngờ, Chủ tịch Hạ viện Lindsey Hoyle và Chủ tịch Hạ viện John McCain của Anh đã nói rằng đây là sự đáp lễ cho các lệnh trừng phạt của Trung Quốc đối với các nhà lập pháp nước Anh từng lên tiếng về vấn đề nhân quyền ở Tân Cương. Chủ tịch Hạ viện Hoyle nói rằng, tôi thường xuyên tổ chức các cuộc gặp với các đại sứ từ khắp nơi trên thế giới để thiết lập mối quan hệ lâu dài giữa các quốc gia và các nghị sĩ. Nhưng tôi không cảm thấy việc gặp đại sứ Trung Quốc trong khi đất nước ông ấy áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với một số thành viên của chúng tôi là điều phù hợp. Vào tháng 3, Trung Quốc đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với 9 cá nhân người Anh để trả đũa các lệnh trừng phạt chung của Anh, Canada, Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ đối với 4 quan chức Trung Quốc vì vai trò của họ trong các cáo buộc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại London cho biết họ sẽ không bao giờ dung thứ cho bất kỳ nỗ lực nào làm tổn hại đến lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Tuyên bố của Đại sứ quán Trung Quốc có đoạn viết rằng những hành động nhằm cản trở trao đổi và hợp tác bình thường giữa Trung Quốc và Vương quốc Anh vì lợi ích chính trị cá nhân là đi ngược lại mong muốn và có hại cho lợi ích của nhân dân cả hai nước. Động thái này được giới truyền thông đánh giá là bước ngoặt rạn nứt mới nhất trong mối quan hệ của Trung Quốc với Anh. Hôm 13 tháng 9, nhằm tránh bị truy tố, ba cựu đặc vụ tình báo Hoa Kỳ đã thừa nhận làm gián điệp mạng cho các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, tấn công vào hệ thống mạng và vi phạm các lệnh cấm xuất khẩu công nghệ quân sự nhạy cảm của Hoa Kỳ. Được biết, các đặc vụ Mark Pryor, Ryan Adams và Daniel Gedrick là thành viên của dự án Draven, một kế hoạch bí mật giúp UAE theo dõi các đối thủ. Theo lệnh của chính quyền UAE, những thành viên thuộc dự án này sẽ xâm nhập vào các mục tiêu chỉ định là tài khoản của các nhà hoạt động nhân quyền, nhà báo và giới chức của nhiều nước trên thế giới. Theo các tài liệu được công bố tại Tòa án Liên bang Mỹ ở Washington, D.C., ba đặc vụ thừa nhận đã xâm nhập vào mạng máy tính ở Hoa Kỳ và cài cắm mã độc có tên Karma, cho phép UAE truy cập bất hợp pháp vào hàng chục triệu điện thoại thông minh và thiết bị di động. Là một phần của thỏa thuận với các nhà chức trách liên bang để tránh bị truy tố, ba cựu quan chức tình báo đã đồng ý bồi thường tổng cộng 1,69 triệu đô la Mỹ và bị tước bỏ các giấy phép an ninh của Hoa Kỳ, một yêu cầu đối với những công việc có quyền tiếp cận bí mật an ninh quốc gia. Được biết, hồi năm 2019, Reuters đã phơi bày thực trạng các cựu đặc nhiệm tình báo bán sản phẩm của mình ra nước ngoài mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Điều này làm dấy lên lo ngại về việc các quốc gia đối thủ dễ dàng xâm nhập vào hệ thống bảo mật của Mỹ, đánh cắp các dữ liệu nhạy cảm. Trợ lý giám đốc Brian Vedran thuộc bộ phận không gian mạng của FBI bình luận, đây là bài học và hình phạt thích đáng cho những ai có ý định sử dụng không gian mạng để bán các thông tin bí mật cho chính phủ nước ngoài hoặc công ty thương mại nước ngoài để tư lợi. Hôm 14 tháng 9, Thủ tướng Haiti Ariel Henry đã sa thải công tố viên trưởng Bedford Clark, người đã cáo buộc ông là nghi phạm trong vụ ám sát Tổng thống Jovenel Moïse, đẩy đất nước vào một cuộc khủng hoảng chính trị mới. Vào tuần trước, công tố viên Clark đã công bố hồ sơ điện thoại cho thấy ông Henry liên lạc 2 lần với một người đàn ông được cho là chủ mưu đằng sau vụ giết hại ông Moïse. Nghi phạm được xác định là một cựu quan chức Bộ Tư pháp mà Thủ tướng đương nhiệm đã công khai bảo vệ. Hiện ông này đang lẫn trốn. Ông Henry đã bác bỏ cáo buộc và cho rằng hành vi truy tố này có mục đích chính trị. Hôm 13 tháng 9, ông Clark đã viết thư yêu cầu thẩm phán giám sát cuộc điều tra vụ sát hại Tổng thống Moïse, xem ông Henry như một kẻ tình nghi của vụ án. Ông cũng viết thư cho các cơ quan di cư Haiti, yêu cầu không cho phép thủ tướng rời khỏi đất nước do là nghi phạm trong vụ ám sát tổng thống. Cùng ngày, công tố viên Clark đã nhận được bức thư đuổi việc từ ông Henry với nội dung đề cập ông Clark bị sa thải vì vi phạm hành chính nghiêm trọng mà không đi sâu vào chi tiết. Hiện vẫn chưa rõ liệu lệnh sa thải từ Thủ tướng Henry có hiệu lực hay không vì hiến pháp năm 1987 của Haiti quy định rằng công tố viên chỉ có thể được bổ nhiệm hoặc sa thải bởi tổng thống, một vị trí vẫn bị bỏ trống cho đến nay. Ông Henry là một nhà chính trị ôn hòa và là bác sĩ giải phẫu thần kinh, được cố Tổng thống Moïse bổ nhiệm làm thủ tướng chỉ vài ngày trước khi ông qua đời. Vị thủ tướng đương nhiệm đang tìm kiếm sự đồng thuận giữa các phe phái chính trị khác nhau ở Haiti. Tuy nhiên, những cáo buộc cho thấy ông ta có thể tham gia vào vụ sát hại ông Moïse đã khiến những nỗ lực của ông bị lu mờ. Cái chết của ông đã khiến Haiti rơi vào một cuộc khủng hoảng chính trị và hiến pháp sâu sắc. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến tình hình Afghanistan. Đến ngày hôm nay, đã tròn 1 tháng kể từ khi Taliban lên nắm quyền. Hãy cùng FBNC điểm qua một số sự kiện đáng chú ý trong khoảng thời gian đầy biến động vừa qua. Ngày 15 tháng 8, sau cuộc tiến công chớp nhoáng, thủ phủ các tỉnh rơi vào Taliban như những quân cờ domino. Lực lượng này tiến thẳng vào thủ đô Kabul. Tổng thống Ashraf Ghani phải rời khỏi đất nước để tránh cảnh đổ máu. Ngay sau đó, sân bay quốc tế Hamid Karzai rơi vào hỗn loạn do dòng người đổ về tìm cách lên máy bay quân sự Mỹ tháo chạy.
Đến ngày 30 tháng 8, tướng Hoa Kỳ Frank McKenzie, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Trung tâm Hoa Kỳ, tuyên bố Mỹ đã hoàn tất việc rút quân, kết thúc cuộc chiến kéo dài 20 năm ở Afghanistan. Taliban tuyên bố độc lập cho Afghanistan. Ngày 3 tháng 9, Taliban tuyên bố giành quyền kiểm soát tỉnh Panjshir, miền núi phía bắc Kabul, cứ điểm cuối cùng do các chiến binh chống Taliban nắm giữ. Phong trào kháng chiến tự xưng nói rằng họ vẫn tiếp tục chiến đấu. Ngày 7 tháng 9, Taliban công bố chính phủ mới, với thành viên nội các là những gương mặt kỳ cựu của lực lượng này. Ngày 13 tháng 9, các nhà tài trợ cam kết hỗ trợ 1,1 tỷ đô la Mỹ cho Afghanistan khi nguồn viện trợ đang dần cạn kiệt và các nước vẫn cảnh giác với Taliban. Ngày 14 tháng 9, hàng nghìn người biểu tình ở thành phố Kandahar, miền nam nước này, về việc Taliban có kế hoạch đuổi các gia đình khỏi một thuộc địa quân sự cũ. Nhìn chung, trong tháng đầu tiên mà Taliban lên nắm quyền, an ninh ở Afghanistan đã tạm ổn, nhưng cuộc khủng hoảng về kinh tế vẫn đang là thách thức lớn mà lực lượng này phải đối mặt, kéo theo đó là nguy khó chất chồng. Ở thời điểm hiện tại, hạn hán và nạn đói đang đẩy hàng nghìn người dân từ khắp đất nước đổ về thành phố để tìm kiếm sự cứu trợ. Điều đáng lo ngại là chương trình Lương thực Thế giới đã cảnh báo rằng thực phẩm có thể cạn kiệt vào cuối tháng, đẩy 14 triệu người dân vào nạn đói khủng khiếp. Vẫn chưa có dấu hiệu nào cho thấy thế giới sẽ công nhận Taliban hay dự định mở nguồn dự trữ ngoại hối 9 tỷ đô la Mỹ của Afghanistan ở nước ngoài. Mặc dù Taliban liên tục khẳng định sẽ không đi vào vết xe đổ của 20 năm trước với những luật lệ cai trị hà khắc, nhưng các báo cáo về những vụ đàn áp, giết hại thường dân và nhà báo đã làm suy yếu lòng tin của quốc tế. Hiện phương Tây vẫn đang quan sát liệu chính phủ Taliban có giữ lời hứa bảo vệ quyền của phụ nữ, đoạn tuyệt với các phần tử khủng bố như Al-Qaeda hay không. Trước nguy cơ về một cuộc khủng hoảng lương thực và nhân đạo có thể xảy ra ở nước láng giềng, Uzbekistan đã gửi viện trợ nhân đạo đến Afghanistan. Bộ Ngoại giao Uzbekistan cho biết nước này đã chuyển các khoản viện trợ, bao gồm thực phẩm, thuốc men, quần áo và giày dép, cùng nhiều hàng hóa thiết yếu khác. Phát ngôn viên của chính phủ lâm thời Afghanistan, Zabihullah Mujahid, đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới Tổng thống Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev vì sự quan tâm, hỗ trợ và đoàn kết to lớn đối với Afghanistan, đặc biệt là trong những thời điểm khó khăn như hiện tại. Hồi đầu tháng, ông Mirziyoyev cho biết Uzbekistan đang duy trì liên lạc và sẵn sàng đối thoại với phong trào Taliban ở Afghanistan. Trong lúc đó, cơ quan báo chí của Điện Kremlin cho biết câu chuyện về tình hình Afghanistan là trọng tâm của cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Pakistan Imran Khan. Tuyên bố cho biết hai quốc gia đã trao đổi quan điểm về tình hình ở Afghanistan và bày tỏ quan tâm đến việc phối hợp cùng nhau để đưa ra các phương pháp tiếp cận trong nỗ lực ổn định Afghanistan. Tổng thống Putin và Thủ tướng Khan cũng thảo luận về triển vọng phát triển quan hệ song phương trên các lĩnh vực khác nhau. Nói đến Pakistan, đây là quốc gia từ lâu đã đóng vai trò quan trọng đặc biệt ở Afghanistan với cả hai mặt. Một mặt, Pakistan được coi là đồng minh mạnh nhất của Mỹ trong 20 năm đóng quân tại quốc gia Nam Á, với mục đích đẩy lùi chủ nghĩa cực đoan. Thế nhưng, theo các nguồn tin tình báo, Pakistan lại bí mật hậu thuẫn cho Taliban để chống lại Mỹ và các đồng minh trong suốt nhiều năm. Truyền thông đưa tin, trong cuộc diễn tập chiến thuật, phi hành đoàn của máy bay tiêm kích đánh chặn tầm cao siêu thanh MiG-31BM của quân khu trung tâm Nga đã thực hiện bài phóng tên lửa không đối không tiêu diệt mục tiêu giả định máy bay địch tại trường bắn Telemba ở Buryatia thuộc Đông Siberia. Trong bài diễn tập này, phi hành đoàn tiêm kích MiG-31BM đã tiến hành rà soát, phát hiện các mục tiêu trên không bằng radar Javelin M hiện đại và tiêu diệt mục tiêu bằng tên lửa không đối không ở tầng bình lưu. Cuộc tập trận có sự tham gia của 12 máy bay, bao gồm chiến đấu cơ MiG-31BM, máy bay vận tải An-12, An-26 và khoảng 100 quân nhân. Được biết, cuộc tập trận kết thúc vào giữa tháng 9. Vào ngày 15 tháng 9 theo giờ Hoa Kỳ, tập đoàn công nghệ SpaceX của tỷ phú Elon Musk đã tiến hành một sứ mệnh đặc biệt. Đó là đưa một phi hành đoàn gồm 4 phi hành gia không truyền vào vũ trụ. Sứ mệnh này có tên gọi là Inspiration 4. Theo kế hoạch, tàu vũ trụ SpaceX Crew Dragon sẽ được phóng vào lúc 20 giờ tối ngày 15 tháng 9 theo giờ địa phương, tức là khoảng 7 giờ sáng ngày 16 tháng 9 theo giờ Việt Nam, từ bệ phóng 39A tại trung tâm Kennedy của cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA ở Florida. Đây cũng chính là nơi mà bệ phóng tàu Apollo thực hiện sứ mệnh đưa các phi hành gia lên mặt trăng. Những thành viên của đội hình phi hành gia đặc biệt này bao gồm doanh nhân tỷ phú Jared Isaacman, 38 tuổi, CEO của công ty thanh toán Shift4 Payment và cũng là một phi công dày dặn kinh nghiệm, nên anh sẽ đóng vai trò là chỉ huy sứ mệnh này. Tiếp đó là 3 thành viên mang theo từng ý nghĩa nhất định cho sứ mệnh đã được lựa chọn, đơn cử như thành viên trẻ tuổi nhất, cô Haley Arseneok,
29 tuổi, người đã chiến thắng căn bệnh ung thư xương khi còn nhỏ và tượng trưng cho hy vọng, vì cô sẽ trở thành người đầu tiên lắp chân giả vào vũ trụ. Người thứ hai là Proctor, 51 tuổi, từng là ứng cử viên phi hành gia của NASA, được chỉ định làm phi công của chuyến đi. Cô là một người phụ nữ da màu và cô chia sẻ cơ hội này không chỉ thực hiện ước mơ của mình mà còn truyền cảm hứng cho thế hệ phụ nữ và trẻ em gái da màu tiếp theo. Được biết, trước đó đã có 3 nữ phi hành gia da màu lên vũ trụ. Người cuối cùng là Tristan Brodsky, 42 tuổi, một cựu chiến binh không quân Hoa Kỳ và kỹ sư dữ liệu hàng không vũ trụ. Ông đã giành được một chiếc ghế trong cuộc rút thăm trúng thưởng được tỷ phú Isaacman tổ chức tại Bệnh viện Nghiên cứu Trẻ Em St. Jude, một trung tâm ung thư nhi khoa hàng đầu, thu hút 72.000 người nộp đơn và đã quyên góp được hơn 100 triệu đô la cho bệnh viện. Sứ mệnh Inspiration 4 cũng được coi là sứ mệnh mang ý nghĩa thiện nguyện của tỷ phú Isaacman dành cho Bệnh viện Nghiên cứu Trẻ Em St. Jude, một trung tâm ung thư nhi khoa hàng đầu. Như đã nói, 4 phi hành gia này đều không truyền bởi vì tỷ phú Isaacman đã chi một khoản tiền khủng cho tỷ phú Elon Musk để được có mặt trên chuyến đi này cùng 3 người bạn của anh. Chuyến đi này cũng đánh dấu một bước tiến trong tham vọng mở ra lĩnh vực thương mại cho hàng không vũ trụ của ông Musk. 4 thành viên phi hành đoàn đã dành 5 tháng để chuẩn bị nghiêm ngặt. Vào hôm 14 tháng 9, khi có mặt tại một cuộc họp báo tại Trung tâm Vũ trụ Kennedy ở Cape Canaveral, Florida, phi hành đoàn 4 người đã phát biểu rằng họ cảm thấy biết ơn khi trở thành một phần của sứ mệnh lịch sử. Theo Reuters, tàu vũ trụ được thiết lập để cất cánh trên đỉnh một trong những tên lửa Falcon 9 có thể tái sử dụng của ông Musk, với cửa sổ phóng mục tiêu sẽ mở ra trong vòng 5 giờ đồng hồ. Khi đã ở trong quỹ đạo trái đất, con tàu sẽ quay quanh địa cầu cứ sau 90 phút một lần với vận tốc hơn 27.360 km/h, tức khoảng 22 lần tốc độ âm thanh. Độ cao mục tiêu là 575 km, vượt qua quỹ đạo của trạm vũ trụ quốc tế hoặc thậm chí kính viễn vọng không gian Hubble. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.